Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người về cách sử dụng, giới thiệu với mọi người về cái shape layer trong AI nhá. Mọi người chỉ cần new và tạo shape layer đây. Trong shape layer này ấy, thì mọi người sẽ mở nó ra đây. Và mọi người để cho mình cái chữ ớt. Khi cái chữ ớt này nó hiện ra ấy, chúng ta sẽ có hình chữ nhật này, ellipse và hình đa giác và một số các loại path như này. Ok. Thì thông thường thì chỉ cần dựa vào mấy các ký hiệu này thì tất cả các chuyển động về motion graphic ở hầu hết các video đều được tạo ra từ 4 cái hình dạng cơ bản này thôi. Được cái như này mình thấy nó nói chung là nó giá mà cái Shape Layer cái bát này ấy, nó mà được như AutoCAD thì thật sự rất là tuyệt vời. Nhưng mà rất tiếc ở trong AI thì nó không thể nào mà được hoàn thiện như AutoCAD, nó chỉ giống như các lệnh line đơn giản thôi và nó không thể sử dụng được nhiều. Thì đa phần thì mình chỉ hay sử dụng cái hình tròn, hình chữ nhật. Ví dụ ở đây thì mình vào cái hình chữ nhật này đi, mình vào cái hình chữ nhật và mình tắt cái nền này đi, mình vào cái hình chữ nhật nhá. Khi vào cái hình chữ nhật này thì ví dụ như đây mình cho nó to ra. Ở đây khi mà mình hiện cái hình chữ nhật này ra thì mình có thể thêm một số các điểm. Ví dụ mình thêm về fill cho cái hình chữ nhật này và mình xin vào stroke cho hình chữ nhật này, được chưa? Đó, mình thêm fill ấy thì nó sẽ thêm màu sắc, mình thêm stroke thì mình sẽ thêm stroke cho cái hình chữ nhật này, được chưa? Thì nó hết sức là đơn giản thôi. Ở đây cái stroke thì mình có thể đổi màu cho nó, nhưng mình thì mình không thích, mình có thể tăng được cái hệ số stroke lên. Đó, mình có thể tăng được cái hệ số stroke này lên. Ngoài ra trong cái hệ số stroke này mình có thể thêm chim path, là cái hệ số mà đây chim path đây. Sau chim path thì mọi người có thể cho nó chạy từ, ở đây mọi người có thể cho nó chạy từ 0 cho đến 100%, nó như kiểu chạy nó sẽ như thế này nhá. Đó, chúng ta cài đặt các hệ số cho nó và để thể hiện sự biến đổi. Đó, khi đấy thì mọi người sẽ có được cái kiểu hình nó sẽ biến đổi như thế này. Đó, thì đó là cái chức năng khi chúng ta thêm được một cái hình dạng và chúng ta có thể bổ sung được đường viền cho nó này, màu sắc bên trong cho nó này. Đó, ví dụ như ở đây mình có thể vào cái rectangle đây, mình vào ra cho nó tí giờ phóng đại kích thước lên thì mình không nói, được chưa? Tiếp theo là mình có thể tạo cái đường bo cho nó, cái đường bo đó, nếu mình bo nó cái góc mà nó bằng này thì nó sẽ biến thành hình tròn nhá. Còn khi đấy thì nó sẽ thành những hình đơn giản như này thôi. Đó, hệ số này càng cao quá thì nó sẽ thành hình tròn, nó sẽ bằng chính ấy luôn. Đó, còn nó sẽ biến thành hình ellipse. Còn khi đấy thì mình chơi đơn giản thì sẽ như này, được chưa? Thì cái Shape này được dùng rất là nhiều trong các công cụ của motion graphic nha mọi người. Tiếp theo, ví dụ như ở đây mình có thể thêm một số các chức năng là mình có thể tạo thêm được group này. Đó, mình có thể tạo thêm được group để mà cho tất cả những cái nhóm ký hiệu này vào trong một cái group này. Đó, mình có thể làm nó thành một cái group, đại loại nó sẽ như thế này. Mình sẽ cho cả cái rectangle vào đây. Khi đấy thì đó, khi vào trong group ấy thì mình sẽ lại theo chỉ số của group, còn không bình thường thì mình sẽ không. Nói chung là cái group dùng rất là nhiều đấy. Đại loại là tiếp theo là ví dụ như ở đây bây giờ mình tắt thử cái ray này đi, mình cho cái mình cho cái này nhỏ lại và mình cho cái này dài ra. Ok, rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái Shape mới, được chưa? Mình sẽ nhân đôi nó lên, nhưng mà thay vì cái hình chữ nhật này thì mình sẽ xóa đi, mình sẽ tạo nó thành một cái hình ellipse rồi ạ. Đó, mình sẽ di chuyển nó lên. Cái hình ellipse này, đó, hình ellipse này khi mình cho lên trên ấy thì nó sẽ nhận được cái hình dạng của thằng đây, mình sẽ phóng to nó ra một chút. Đó, khi đấy thì chúng ta sẽ có được cái hình dạng nó giao nhau như thế này nha các bạn. Ok, khi mà nó giao nhau như thế này ấy, thì
chúng ta muốn ví dụ như ở đây mình Sapphire mình chỉ cho nó tầm xuống bằng ấy thôi. Đó, còn mình cho max scale thì cái này scale thì mình cho max ra, mình cho lên. Rồi elip mình cho cái da nó to ra. Đó, nó sẽ được như hình như này. Thì ví dụ như cái hình chữ nhật, mình cho cái hình chữ nhật lên trên thì cái hình chữ nhật nó sẽ hiển thị lên kiểu như này. Mình cho hình nhật xuống dưới thì nó sẽ hiển thị như thế này. Thì các bài trước mình đã hướng dẫn mọi người rồi. Ví dụ như ở đây chế độ mode thì mình chọn chế độ ớt đi. Đó, mình chọn hai cái đều chọn các chế độ nó giao nhau thì nó sẽ hiển thị như thế này. Ok chưa? Ok. Ngoài ra ta có thể thêm mà chọn vào ớt này, cho ta chọn vào megabyte, được chưa? Ở bên dưới ta cũng sẽ phải chọn vào ớt và chọn vào megabyte nên như thế này. Khi đấy chúng ta sẽ có hai cái chế độ mode nó sẽ xuống cho chúng ta như thế này. Chế độ subtract như này chúng ta sẽ có vô số các trường hợp giao hợp nó khác nhau. Đó. Thì nó sẽ hiển thị ra ở nhiều vị trí khác nhau. Để cái vị trí như này khi chúng ta cần hiển thị thì nó rất là quan trọng nha các bạn. Các bạn có thể tạo ra một cái mode này. Đó, các bạn vào đây megabyte đây, tức là hợp nhất ấy, giống trong cái Excel ấy, hợp nhất ô trong Excel ấy, thì chúng ta có thể tạo ra đây và kết hợp chúng nó tạo thành như thế này. Được chưa? Trong đó chúng ta có thể thêm đây, chúng ta có thể thêm repeater. Cái repeater thì chúng ta có thể thêm cái hệ số copy cho nó. Thì cái repeater này đây nhỉ. Đó, chúng ta có thể tăng ra. Repeater chúng ta có thể tăng ra cho nó, được chưa? Góc ví dụ offset mình cho nó về không đi. Đó, trong cái repeater này ví dụ như ở đây mình cho lên chỗ này số 3 thôi, số 4 đi. Thì tương tự vậy thì cái repeater bên dưới thì mình cũng cho lên thành số 4, mình cũng ớt chuột phải mình cho repeater vào đây, mình bắt đầu cũng cho thành số 4 thì nó cũng sẽ copy ra cho hình cho mình như thế này. Đó, còn khi chúng ta muốn copy nó phải này thì ở những cái bài tiếp theo mình sẽ dạy các bạn đại loại là mình đang giới thiệu một số chức năng về cơ bản về cái Sapphire Layer này. Đó là một phần rất là quan trọng để chúng ta sử dụng trong motion graphic. Ví dụ ở đây bây giờ mình sử dụng thêm ví dụ ở đây là mình thêm một Sapphire nữa đi. Đây mình thêm một Sapphire nữa. Nhưng cái Sapphire này mình sẽ xóa repeater đi. Ok, restaurant. Khi đấy thì mình chỉ cần thêm cái này thôi. Mình chỉ cần thêm cái Polystar. Cái Polystar thì nó rất là hay, mình cho lên thì nó hiện lên như này. Đó, nó cũng có các chức năng là max size rồi vâng, tăng hệ số lên. Ví dụ đây mình tăng lên 6 đi. Mình có thể cho về số 3 chẳng hạn, được chưa? Đó thì nó thành ấy, mình cho lên số 4 thì nó sẽ thành hình chữ nhật. Đó, không, nó sẽ không phải hình chữ nhật à. Ok, nó sẽ thành số 5 thì nó sẽ thành hình ngôi sao. Như thế này. Khi chúng ta xuất như này, chúng ta hoàn toàn cũng có thể xuất được một số các layer, các dạng trong các bài tập về Google Earth mình đã hướng dẫn mọi người rồi. Ở đây ví dụ như đây mình sẽ tìm được cái mắc ra cho nó. Scale, cái này thì bắt đầu chúng ta phải dùng scale rồi. Thì cho to lên cái này đi. Khi đấy chúng ta có thể chỉnh các hệ số về đây, cái này là do hệ số chim pad nó vẫn còn thì mình xóa cái chim pad đi. Chim pad này không có tác dụng mấy. Chim pad này mình giới thiệu qua rồi. Tiếp theo thì mình có thể đây, ví dụ mình cho nó tăng lên như thế này thành 11 cái. Ví dụ như mình cho cái này. Đó, mình tăng cái hệ số inner radius lên, số to ra thì nó sẽ hiện ra như thế này. Đó. Chúng ta có thể cho nó về nhỏ như này. Nó tăng như thế này. Thì đấy là các hệ số về. Ví dụ như đây thì mình lại tương tự như vậy. Đó, mình thích tăng nó giống hệt cái chỉ số n với chỉ số stat ấy, nó hai cái nó đối xứng nhau, nó đối chiều nhau thôi. Để khi chúng ta cần những cái chuyển động mà cần khép hai đầu vào ấy thì chúng ta cần phải sử dụng nó rất là nhiều nha các bạn. Tiếp theo là mình sẽ cái đường bo nhé. Đó, ví dụ như đây mình tạo thành cái đường bo như thế này.
mình tăng cái hệ số đường bo này thì ví dụ như này mình sẽ tự tạo thành hình như này đó, cái kiểu hình Covid-19 đi, thì mình muốn tạo như này thì mình sẽ tăng các hệ số như này đó. Đấy, đây là các hệ số mà rất là quan trọng khi chúng ta đây mình cho cái này nó bé lại. Đấy thì nó sẽ có như hình. Đây. Đó, và kích thước chúng ta thích biểu diễn như nào thì thứ nhất là nó phụ thuộc vào mục đích của chúng ta, và mục đích của chúng ta đa số phụ thuộc vào kinh nghiệm của chúng ta để tạo ra được những cái spray hay, những cái mục đích của chúng ta. Đó, thì chỉ cần có 4 cái cấu kiện như này thôi thì chúng ta có thể kết hợp được tạo được vô số các motion graphic rất là hay và đẹp nha. Đặc biệt thì khi chúng ta cho chúng nó vào trong một group thì chúng ta có thêm chỉ số là Skew Axis. Đó, chúng ta có thể quay được các hệ số của các góc cho nó cực kỳ hợp lý. Từng các mặt phẳng, opacity thì tất nhiên là nó cũng là độ đậm nhạt rồi, cũng không có gì mà nói. Skew này, đó thì nó sẽ tạo ra các mặt phẳng như chúng ta. Đây là một phần rất là quan trọng. Cái mặt phẳng này chúng ta có thể làm được rất là nhiều việc. Ok, thì qua đây thì mình đã giới thiệu với mọi người là khái quát là về cái shape layer, shape layer này. Cái shape layer này dùng rất là nhiều trong Adobe Effects nha mọi người. Vâng, và bài thực tập tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cái cách mà biến cái hình chữ nhật thành hình trái tim như thế này. Thì đây là một trong những cái gọi là cái motion graphic cơ bản của AI nhá. Đó, biến đổi hình nó sẽ như thế này nha mọi người. Ok, thì các bạn hãy chờ đón là cái bài tập tiếp theo nha mọi người.